Xin kính chào quý vị, chúng tôi là bác sĩ Phan Gia Quan, rất hân hoan chào đón quý vị trở lại với chương trình Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị, thì nãy giờ chúng tôi với sự hiện diện của bác sĩ Garvin Davis là một chuyên gia về phẫu thuật về mắt và một chuyên gia về võng mạc đến bàn với chúng ta về những cái biến chứng và cái cách điều trị những căn bệnh liên quan đến võng mạc và nhất là cái căn bệnh tiểu đường. Thì chúng tôi vừa bàn đến cái vấn đề cái võng mạc bị tách rời ra từ cái mắt của chúng ta. Thì chúng tôi muốn, vì đây là một cái căn bệnh mà khẩn cấp, chúng ta cần phải đến khám ngay lập tức, thì chúng tôi muốn hỏi thử bác sĩ Davis giải thích thêm cho quý vị là làm thế nào mà chúng ta biết được những cái triệu chứng liên quan đến cái võng mạc bị tách rời. So since retinal detachment is an emergency, so what are some symptoms so then our viewers can be aware of this condition? Absolutely. So typically what patients will experience is what we call flashes and floaters. So a flash, you'll see a bright spot in your vision that is usually in the periphery, and it lasts for just a microsecond. What's recurring? Yes, Okay. you'll see recurrent flashes. And what's more specific is if you see a shower of black spots in your vision, as though someone sprinkled pepper in your vision. Those aren't subtle, they don't go away, and if you ever see floaters like that or experience flashes, you should have a complete exam. New floaters. I mean, because we see floaters sometimes in your Right, eyes. new floaters. So occasionally you'll have a floater, but if there's a new change in floaters, then you definitely want to be examined by an ophthalmologist. Right away. Right away, yes. Thưa quý vị, thì là đối với cái vấn đề những cái triệu chứng về cái võng mạc nó bị tách rời ra đó, thì bác sĩ David cho biết rằng là thông thường đó thì đôi khi chúng ta cũng có nhiều cái thấy những cái gì nó trôi ở trong mắt của chúng ta, nhưng mà nếu chúng ta có sự thay đổi hoặc là thấy mới, những cái thứ gì mới mà nó trôi trong mắt của chúng ta thì đó là một cái triệu chứng. Hoặc là chúng ta thấy những cái những cái đốm lóe sáng và ở ngoại biên của cái thị giác của chúng ta phía bên ngoài và nó cứ bị lui bị tới hoài, thì đó là một cách khác. Hoặc là đôi khi chúng ta thấy một loạt những cái chấm đen đen trong thị giác của chúng ta, giống như ai rải tiêu vào vậy, thì những chấm đen như vậy, thì và đó là những cái triệu chứng mà cái võng mạc của chúng ta nó bắt đầu bị tách rời ra và chúng ta cần phải đến khám một chuyên gia về phẫu thuật về mắt ngay lập tức. Thì như vậy thì khi mà bị như vậy thì vấn đề điều trị nó có khó khăn hay là không? So is the treatment of retinal detachment difficult? How do you treat it? Well, there's one more symptom I'd Yes, like to okay. mention first. So another symptom that is also pretty specific for retinal detachment is what we call a curtain coming over your vision. So if you all of a sudden notice a change in your visual field, like you can't see up here or you can't see down in the bottom of your visual field, that's another indication that you may be having a retinal detachment that requires urgent consideration. Vâng, bác sĩ Davis muốn cho biết thêm rằng là một cái triệu chứng khác là chúng ta thấy dụ như thấy một cái màng che mắt cái thị giác của chúng ta. Có thể chúng ta tự nhiên khi không thấy được ở phần trên hoặc là phần dưới của cái chu vi thị giác của chúng ta, thì như vậy là chúng ta có thể có cái vấn đề là bị cái võng mạc nó bị tách rời ra và chúng ta cần phải đến khám ngay lập tức. So let's talk about treatment then. Sure. So the goal of treating a retinal detachment is to find all of the holes and tears that have been created and to close those tears. So occasionally we can do this in the office by injecting a gas bubble that will hold the retina in place and then put laser or freezing therapy around the tear. Other cases of retinal detachment that treatment is not indicated, and it requires going to the operating room to have the vitrectomy that I described earlier with the injections, the ports into the eye and the vitrectomy to fix the detachment. Another option is to use a scleral buckle or put a band around the eye to bring the eye wall closer to the retina. But the main principle is to find all the tears, treat all the tears, and hold the retina in place while the treatment is secured. Vâng, thưa quý vị, thì là cái vấn đề điều trị đó thì bác sĩ Davis cho biết rằng là phải có những cái biện pháp để mà giữ cho cái mắt của chúng ta một chỗ và làm cho cái võng mạc nó dính lại. Thì nhiều khi họ sẽ dùng những cái biện pháp như là tia laser hoặc là những cái dùng khí lạnh để mà đốt để làm cho cái võng mạc nó dính lại. Đôi khi thì phải làm cái giải phẫu mà chúng tôi với trình bày với quý vị là phải vô trong cái tròng trắng của chúng ta, vô trong đó để mà giải phẫu, để mà làm cho cái võng mạc nó dính lại. Đôi khi thì họ có thể cột cái mắt của chúng ta lại, giữ cho cái mắt chúng ta như vậy thì nó sẽ đẩy cái võng mạc trở lui lại phía sau. Thì đó là tự trung lại nhiều cái cách khác nhau. Tự trung lại thì là phải có những cái phẫu thuật đặc biệt và để khám về một chuyên gia về võng mạc mới điều trị được. Thì một cái nguyên do khác làm chúng ta bị mù là macular degeneration. Thì nhiều khi cái bệnh này người ta lớn tuổi người ta hay bị, nhưng mà chúng tôi không biết là có điều trị được hay không, thì chúng tôi xin đặt vấn đề này với bác sĩ Davis. So what is macular degeneration?
So macular degeneration is the leading cause of blindness in the country. It usually affects people that are over the age of 55. It's a degenerative disease that has a hereditary component, but it damages the central vision of patients. Vâng, thưa quý vị thì cái võng mạc bị thoái hóa là cái chỗ mà chính ở trong cái võng mạc của chúng ta để mà chúng ta thấy cho nó rõ. Thì cái chỗ đó thì là nó vì chúng ta lớn tuổi và cũng đôi khi cũng có một cái yếu tố di truyền, thường thường là những người bị thì hay bị trên tuổi 55 và nó ảnh hưởng đến cái khúc cái chỗ võng mạc đó gọi là cái macula, thì nó làm cho chúng ta bị mù mắt. Dần dần bị mắt bị mù thì đó là cái bệnh khá thông thường ở tại Mỹ. Thì như vậy thì là không biết là những cái triệu chứng nó như thế nào. So what are some symptoms then? Well, so there are two types of macular degeneration. There's the dry kind, where we see changes in the retina, and there may or may not be visual changes at that time. Other times, dry macular degeneration can cause a mild decrease in vision. Vâng, thưa quý vị thì bác sĩ David sẽ biết rằng là có hai loại, một loại gọi là ướt và một loại gọi là khô. Thì cái loại khô đó thì đôi khi nó cũng không ảnh hưởng đến thị giác hoặc là đôi khi có thể bị ảnh hưởng đến rất là nhẹ. Còn loại ướt là so the wet one is because of leakage. Right. So the wet is considered more severe. 90% of the patients have dry macular degeneration, but 10 to 15% have the wet. And the symptoms of that are usually a more acute loss of vision, or when fluid is under the retina, straight lines will appear crooked or wavy. And those are symptoms that require acute treatment. Vâng, thưa quý vị thì cái bác sĩ David sẽ biết rằng là loại khô thì là đa số là thông thường 95% là chúng ta bị loại khô, nhưng một số thì bị loại ướt. Thì loại ướt thì là có thể là coi như là bị nặng hơn. Thì ông cũng cho biết rằng là thường thường thì là có nhiều người thấy rằng là bị mất thị giác cấp tính, tuy nhiên là mình đang thấy bình thường tự nhiên bị mất đi thị giác, không có thấy được, hoặc là đôi khi nó có những cái nước nó đọng lại dưới cái võng mạc làm cho chúng ta thấy những cái đường đáng lẽ là lằn thẳng nhưng mà nó lại cong queo. Nên thành ra khi mà bị như vậy là cái triệu chứng cái võng mạc của chúng ta bị cái loại ướt và cần phải điều trị. Thì như vậy thì là không biết cái vấn đề điều trị nó có dễ dàng hay là không và làm thế nào để mà điều trị. So how do you treat macular degeneration? Well, Can it be treated? Well, you can't really be treated currently for the dry macular degeneration. We recommend certain preventive measures such as sunglasses whenever you're outside, green leafy vegetables, and a multivitamin for the dry form. So everybody should be wearing sunglasses out in the sun, right? Everyone should be. Asians don't like to wear sunglasses. Well, they should because it decreases your risk of cataract, macular degeneration. Most ophthalmologists you'll never see outside without sunglasses. Vâng, thưa quý vị thì là đối với cái loại khô đó thì là thường thì không có cái cách điều trị hữu hiệu, cho nên bác sĩ David sẽ biết rằng chúng ta thường hay đề nghị là chúng ta các phòng ngừa ăn nhiều những cái vitamin hoặc những cái rau cải xanh thì có chất vitamin, và điều quan trọng là khi ra nắng chúng ta phải đeo kiếng mát. Ông cũng cho biết là nếu như mà các bác sĩ về mắt thì họ không có bao giờ đi ra ngoài mà không có đeo kiếng mát hết, tại vì đeo kiếng mát như vậy nó sẽ bảo vệ cái mắt của chúng ta. And what about the wet kind? So the wet kind we actually have great treatments for that we've really come about in the last 10 years. So we actually inject a medicine inside the eye through the sclera of the eye. So you're basically, instead of getting a shot in your arm, you get a shot in your eye. The unfortunate thing is that the medications that we give work best when we inject every month. So usually patients either get monthly injections or we sometimes try to extend the number of injections that they get. But on average, the average patient gets 7 injections per year to treat wet macular degeneration. Vâng, thưa quý vị, đối với cái loại ướt đó thì là cái võng mạc thoái hóa, một loại ướt thì bác sĩ David sẽ biết rằng là đây là bây giờ thì trong vòng 10 năm qua cái biện pháp điều trị nó rất là tối tân. Bây giờ thì người ta có thể chích vào trong cái võng mạc những cái loại thuốc trung bình thì một tháng phải chích 1 lần và một năm như vậy chích 7 lần. Chỉ một cái là mỗi tháng phải một chích. Thì như vậy thì là đôi khi họ cũng cố gắng kéo dài ra, nhưng mà trung bình thì là 7 lần trong vòng 1 năm để mà điều trị cái loại ướt. Thì như vậy chúng tôi muốn nhờ bác sĩ David cho một lời khuyên đến quý vị. So how about some take-home messages for our viewers? So the take-home messages are, first of all, if you experience flashes or floaters or a curtain over your vision, please see someone immediately. I've had patients even come in to see me today who thought that it would get better in 2 or 3 weeks. And unfortunately, those type of symptoms do not get better. And 2,
protective sunglasses. And whenever working outside or working, hammering anything, wear protective I glasses. bought a pair of sunglasses, but I didn't wear them Did today. you? You Thưa quý vị, Well, it wasn't sunny today, but tomorrow. thưa quý vị, thì là bác sĩ Davis dặn rằng là nếu mà chúng ta thấy những cái bị chói và những cái tia sáng bị lóe lên, hoặc là thị giác nó không thấy được, hoặc là những cái chấm đen, thì chúng ta cần phải đến khám ngay lập tức, chứ đừng có đợi. Ông cho biết rằng là hôm nay, ngay cả ngày hôm nay thì có người đã đợi tới 2-3 tuần sau để coi thì nó có bị thuyên giảm hay là không, thì không nên làm như vậy, cần phải đi khám ngay lập tức. Và điều quan trọng là chúng ta cần phải đeo kính mát khi mà ra ngoài nắng. Chúng tôi luôn mong quý vị sống vui, an lành và hạnh phúc. Xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình lần sau. Xin kính chào quý vị. Thank you very much for being on our Hey, show. thank you. Yes, it was cool.